Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người cách làm bánh trung thu trứng sữa nhân trứng muối tan chảy. Món bánh này đã được khá nhiều bạn yêu cầu. Theo như mình tìm hiểu thì sẽ có hai kiểu chính mà người ta có thể làm cho món lava này. Cách thứ nhất là mình làm như bánh trung thu truyền thống với vỏ bánh kiểu truyền thống và nhân bánh là nhân xen nhuyễn. Chỉ khác là mình sẽ bọc nhân trứng chảy vào giữa thôi. Kiểu thứ hai thì vỏ bánh và phần nhân custard thì đều làm theo cách riêng, dùng nhiều bơ và sữa. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người cách thứ hai nhé. Món bánh này sẽ thơm ngọt mùi sữa từ trong ra ngoài, mềm và độ ngọt vừa phải. Tuy nó có nhiều thành phần nhưng cách làm lại không hề khó. Sau đây mình sẽ bắt tay vào làm luôn. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị lòng đỏ trứng muối. Mình sẽ cần dùng tổng cộng là 4 lòng đỏ với khối lượng tổng cộng là 70g. Trứng sau khi đã rửa sạch lòng trắng thì mình sẽ rưới vào một xíu rượu mạnh để khử mùi. Sau đó mình có thể cho trứng vào nồi hấp chín. Nếu bạn nào muốn nướng thì có thể làm nóng lò ở 160 độ C, quét một lớp dầu mỏng lên trứng rồi nướng trong vòng 5 đến 10 phút. Ngoài ra năm nay thì mình cũng phát hiện được là chợ Tàu chỗ mình có bán trứng muối. Vì thế mình đã rất hí hửng nghĩ là mình không phải tự ngâm trứng nữa. Nhưng về mới phát hiện ra nó là trứng đã luộc chín từ trong ra ngoài. Trứng muối đã làm chín thì nó sẽ không giữ được màu đẹp và cứng để làm nhân bánh trung thu. Nhưng mà để làm nhân trứng chảy thì cũng rất là ổn. Mình chỉ cần bỏ phần lòng trắng đi. Lòng đỏ trứng mặn, mềm mịn và rất dễ nghiền nhuyễn. Khi trứng muối đã sẵn sàng thì mình sẽ bắt đầu với phần nhân chảy trước. Phần nhân trứng chảy thì mình sẽ dùng khoảng 18 đến 20g, nghĩa là khoảng hơn một lòng đỏ trứng muối. Số lòng đỏ còn lại khoảng gần 3 cái thì mình sẽ để dành làm phần nhân trứng sữa. Mình sẽ cân lấy khoảng 30g sữa. Sau đó mình sẽ cho một lá gelatin vào ngâm cho nở. Phần gelatin cho vào sẽ giúp cho nhân của mình dễ thao tác và tạo hình hơn. Nó vẫn giữ được độ mềm của nhân khi để bên ngoài. Mình để qua một bên. Trong một bát khác thì mình sẽ cho vào bột sư tử, đường, kem tươi, whipping cream hoặc mọi người có thể thay bằng sữa tươi, bơ chảy. Chú ý là bơ này là bơ nhạt nhé. Mình đun cách thủy trên bếp hoặc quay lò vi sóng cho nó chảy ra. Sau đó thì mình trộn đều. Mình cho tiếp vào lòng đỏ trứng muối. Phần gelatin đã nở thì mình cho lên bếp đun cách thủy. Khi gelatin đã tan thì mình đổ vào hỗn hợp trứng trộn đều. Vậy là xong. Phần nhân này mình có thể cất trực tiếp vào tủ lạnh. Còn nếu bạn nào muốn nhân sệt hơn thì mình có thể cho lên bếp đảo ở lửa nhỏ vài phút để cho nó hơi sệt lại. Phần nhân chảy này thì mình sẽ gói trong một cái màng bọc thực phẩm. Như vậy thì sau này mình chia nhân sẽ thuận tiện hơn. Thanh nhân này mình sẽ để tủ lạnh ngăn mát trong khoảng 3 tiếng cho nó đông hoàn toàn. Trong lúc đó thì mình sẽ làm phần nhân trứng sữa. Mình cho các nguyên liệu khô vào bát gồm bột mì, bột sư tử, đường, sau đó là sữa, rồi trứng, trộn đều. Sau đó mình lọc hỗn hợp qua một cái dây vào chảo để loại bỏ bớt vụn bột chưa tan.
Mình cho vào số lòng đỏ trứng muối còn lại và bơ nhạt. Sau đó mình sẽ bắc lên bếp đun ở lửa nhỏ. Ta sẽ vừa đun vừa đảo đều đến khi nhân đặc lại thì mình bắc xuống. Cho ra bát. Mình sẽ cần để nhân trong tủ lạnh ngăn mát trong khoảng 4 tiếng đồng hồ hoặc đến khi nhân cứng lại. Nhân trứng chảy đã đông thì mình có thể mang ra cắt làm 12 miếng, hoặc mọi người có thể cân mỗi miếng nặng khoảng 7 gram. Nhân trứng này thì tuy đã đông nhưng nó vẫn rất là mềm. Mình để lại nhân chảy vào tủ lạnh ngăn đá cho đến khi nó đông cứng lại. Phần nhân kem trứng đã lạnh và cứng thì mình sẽ mang ra chia thành 12 viên, mỗi viên khoảng 18 gram. Phần nhân chảy của mình cũng đã cứng thì mình sẽ bọc vào giữa phần nhân kem trứng. Nhân đã bọc xong thì phần giữa của nó là nhân trứng chảy sẽ hơi mềm đi. Mình tiếp tục để tủ đông khoảng 3 tiếng cho nó cứng hoàn toàn nhé. Trong khi đó thì mình làm phần vỏ bánh. Nguyên liệu như sau. Mình sẽ cho vào bát bơ. Bơ này mình đã để mềm về nhiệt độ phòng. Mình đánh cho tương đối nhuyễn. Sau đó đến sữa đặc. Rồi đến nước đường bánh nướng. Bạn nào không có thì có thể thay bằng mật ong. Trộn đều. Sau đó mình cho vào bột sư tử, bột ngô, trộn đều.
Cuối cùng mình sẽ dây vào bột mì. Trộn đều thành một khối. Vậy là xong. Bột này mình sẽ gói kỹ trong một cái màng bọc thực phẩm. Mình sẽ để nó trong tủ lạnh khoảng 2 tiếng cho nó tương đối cứng lại. Khi nó đã cứng thì mình chia bột thành 12 viên. Mình bắt đầu bọc nhân. Để bọc nhân thì các bạn có thể cán dẹt. Rồi dùng tay xoay tròn viên nhân lại. Làm thế này thì sẽ bọc kín và không để không khí bên trong nhé. Hoặc mọi người cũng có thể dùng tay ấn dẹt phần vỏ ra. Rồi miết nhẹ để viên nhân được bao kín. Sau khi bọc hết nhân thì mình sẽ bắt đầu đóng bánh. Hôm nay mình sẽ dùng khuôn bánh 50g. Mình sẽ rắc bột mì vào bên trong khuôn. Lắc nhẹ cho rơi hết bột áo. Sau đó mình sẽ áo bột mì cho viên bột.
Bánh sau khi đóng xong thì mình sẽ cần để tủ lạnh ngăn đá trong khoảng 3 đến 4 tiếng để cho bánh cứng lại từ trong ra ngoài. Khâu này rất quan trọng để bánh giữ được form dáng đẹp sau khi nướng nhé. Sau khi bánh đã cứng thì mình sẽ đến khâu nướng bánh. Mình sẽ làm nóng lò ở 210 độ C. Các bạn cũng có thể nướng bằng nồi chiên không dầu. Khi đó thì mình sẽ làm nóng ở 200 độ C. Trong khi chờ nóng lò thì mình sẽ chuẩn bị phần quét mặt bánh. Mình tách lấy một lòng đỏ trứng. Cho vào một thìa con sữa tươi. Đánh đều. Sau đó mình day hỗn hợp lại qua một cái dây, như vậy sẽ loại bỏ được các vụn trứng lớn. Mình lấy bánh ra, bánh để tủ lạnh lâu sẽ hơi khô nên mình sẽ xịt một chút nước lên mặt bánh. Mình sẽ nướng bánh trong khoảng 3 phút. Sau đó mình sẽ lấy bánh ra và quét một lớp thật mỏng trứng lên mặt bánh. Mọi người chú ý gạn chổi ở thành bát để chổi của mình không bị quá nhiều trứng nhé. Sau đó mình cho bánh trở lại lò nướng trong khoảng 7 đến 8 phút. Nói chung là phần nhân bánh đã chín rồi nên mình chỉ cần nướng phần vỏ bánh thôi. Mình sẽ cần nướng rất là nhanh và chỉ đủ làm cho vỏ bánh chín. Nếu mình nướng lâu quá thì bánh sẽ dễ bị phồng và chảy nhân ra ngoài nhé. Vậy là món bánh của mình đã hoàn thành. Mọi người có thể thưởng thức bánh ngay lập tức. Khi này thì phần nhân chảy khá là lỏng. Sau khi để nguội thì nó sẽ hơi sệt lại. Mình có thể bảo quản bánh trong tủ lạnh ngăn mát. Khi đó thì phần nhân chảy sẽ đông lại. Các bạn chỉ cần cho vào lò vi sóng, quay khoảng 10 giây thì nhân bánh sẽ lại chảy như bình thường. Vậy là hôm nay mình đã giới thiệu với các bạn món bánh trung thu trứng sữa nhân trứng muối tan chảy. Nếu các bạn thích video này, hãy like và đăng ký kênh của mình, ấn vào nút chuông nho nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.